Khoảng 12 giờ trưa ngày 23 tháng 6, nữ ca sĩ Jessica Chung đã có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất trong sự chào đón nồng nhiệt từ người hâm mộ Việt. Rất đông người hâm mộ đã có mặt từ sớm và mang theo banner, khẩu hiệu để đón nữ ca sĩ xinh đẹp quay trở lại Việt Nam sau 3 năm kể từ Hack Korea Festival năm 2014. Cô xuất hiện trong trang phục đơn giản được dàn về sĩ hùng hậu hộ tống, dừng lại để chào người hâm mộ. Jessica có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để tham dự lễ hội âm nhạc mùa hè diễn ra vào ngày 24 tháng 6. Sài Gòn Water World by Warrior là siêu đại nhạc hội nước mùa hè đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài Jessica, chương trình sẽ có sự góp mặt của Chantel, chủ nhân bản hit Impossible. Jessica được mệnh danh là công chúa băng giá của làng giải trí Hàn Quốc. Năm 2014, cô rời khỏi SNSD sau 9 năm gắn bó với sự tiếc nuối của người hâm mộ cùng nhiều tranh cãi, khúc mắc ồn ào khắp các mặt báo lần này cô đến việt nam với tư cách nghệ sĩ solo